Tôi xin chia sẻ về cuốn sách ngày hôm nay, đó chính là siêu dog. Thì tôi nhận thấy có có nhiều kiểu loại chó bán hàng, trong đó ờ, có những loại chó phù hợp với đặc điểm tính cách khác nhau. Ví dụ Pitbull thì tấn công khách hàng, bán hàng rất là đỉnh cao. Tuy nhiên là có những loại chó như là Chihuahua hay Poodle thì những loại chó rất là đẹp và mang cái tính chăm sóc khách hàng lớn hơn. Với mỗi đặc điểm sẽ có loại ưu và những nhược điểm khác nhau. Thế thì một Big Dog đó chính là gì? Là một loài chó lớn, chó đầu đàn sẽ có những cái đặc tính của những cái con chó ưu điểm nổi bật. Và chúng ta cũng về bản thân người bán hàng cũng như vậy, xác định được rõ đặc điểm tính cách của mình, xác định được ưu và nhược thì chúng ta sẽ biết được cái khả năng, năng lực và cũng như là có cái giải pháp hợp lý để hoàn thiện bản thân.